Cua xếp đều luôn rồi mọi người. Còn sống không ạ? Cua gạch. Còn sống luôn. Phải gỡ từng cái đốt nó ra. Cách làm đôi. Biết cách ăn là ăn hết được cái thịt luôn á. Dạ đúng rồi. Không cần dao luôn. Thầy chỉ cần Bẻ đúng cái khớp của nó là tuốt được hết thịt ra. Đó. Sạch sẽ luôn. Như là trong nước lèo nó có những cái gì nó lợn cận nhỏ nhỏ nữa là những nguyên liệu nữa đúng không cô? Cái đó là bí quyết gia truyền. Bí quyết nè. Xin chào quý vị khán giả. Dạo này trời mưa gió. Hôm nay chúng ta sẽ kiếm món nước chúng ta thưởng thức nha. Ở khu vực Tân Bình. Giờ chúng ta sẽ quẹo vô Cách Mạng tháng 8. Đây. Mây đen lại tới rồi. Mọi người ra đường nhớ đem theo áo mưa nha. Nhiều khi hôm trước mưa cái là quên là đi xếp cái áo mưa mới vô. Phú hay bị lắm. Đây, tới rồi 1082 Cách Mạng tháng 8 quận Tân Bình. Đây. Hả? Đang đón khách giùm quán. Tại cái đoạn đường này ở đây lúc mà lên tới trên đây thì bắt đầu quán ăn nó lại giãn ra hơi bị khó thấy một tí xíu. Rồi. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VN Food Travel. Thì như hồi nãy Phú có chia sẻ là những ngày gần đây thì mưa gió mình sẽ đi kiếm món nước ấm để mình ăn. Thì Phú quay nhiều thể loại, vỉa hè có, nhà hàng có, hàng quán có, và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến thưởng thức ở một cái quán ở địa chỉ là 1082 Cách Mạng tháng 8, phường 4 quận Tân Bình, Hưng Phát bánh canh cua. Quán này thì mới mở đây không lâu và Phú đã có trải nghiệm và Phú thấy là ở đây nó khá là chất lượng, dành cho những ai mà muốn yêu thích cái việc mà ăn bánh canh cua mà có nguyên con cua và cái sự ngồi thoải mái trong cái không gian nó không có khói bụi nhiều. Thì chúng ta hãy xem và trải nghiệm thử xem cái địa điểm này như thế nào nha. Và cái clip này chúng ta sẽ hình dung được cái phần bánh canh đó nó sẽ chất lượng ra sao, có xứng đáng với giá tiền không, vì nó có nhiều quá trình, cho nên là hiện nay YouTube nó cũng có một cái thanh á, nó đã phân sẵn hết rồi, tụi mình cũng đã phân sẵn luôn. Thì cả nhà ai thích xem khúc nào mình cứ bấm khúc đó mình xem. Rồi còn bây giờ thì nhớ ấn like, share và cái gì comment để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Chúng ta cùng tìm hiểu bánh canh cua Hưng Phát ra sao nha. Cả nhà ơi, đây là hai thùng là tôm với cua đúng không? Rồi bây giờ em cắt đi nè, còn bên đây này từ Cà Mau lên hả em? Dạ, từ 5 căn lên 5 căn Cà Mau. Dưới là của mình luôn. Dạ đúng rồi. Ủa mình lót cái này gì? Lót để cho đừng có bị sốc cua anh. Không bị sốc cua. Mẹ em xếp đàng hoàng rồi đó. Cua xếp đều luôn rồi mọi người. Còn sống không ạ? Cua gạch. Còn sống luôn. Cua này là cua. Dạ cua gạch. Cua gạch. Cua năm. Em nói cái gì? Cua trinh nữ đó. Dạ đúng rồi, cua gạch với cua yếm vuông á. Là cua trinh nữ. Đâu con nào là? Dạ phía dưới. Phía dưới nha. Cua gạch. Lát họ lấy ra mới coi được. Đó, còn bằng dây ni lông. Còn bên đây. Cái này là thịt cua mẹ em mua cua ở dưới hộp sống luộc xong rồi tách ra. Luộc xong hấp. Dạ.
Đây. Cái này ở trên này em cũng biết tắt nữa. Cái này là cái thịt gói đúng không? Dạ đúng rồi, thịt mình á. À, thịt cái mình. Dạ, còn cái này là thịt càng. Càng. Quá trời càng luôn nè. Dạ. Lấy đẹp ghê. Dạ. Cái này mẹ em làm cái chục năm rồi đó. Cua này. Cái này là que đúng không? Dạ, cái này là bắp dế của bắp dế. cua. Cái này là ngoe. Cái này là ngoe. Ngoe. Cái này là nước gạch. Nước gạch này để vô cái nồi bánh canh á. nước lèo. Dạ, nước lèo á. Nhưng mà cái này là không có trộn nước luôn, nguyên si luôn. Nguyên si gạch không? Dạ. Dưới là tôm. Dưới là tôm. Dạ, dưới là tôm sú. Đúng rồi, tôm sú. Hải sản tươi ha. Ủa cái này là mỗi ngày mình chuyển hay sao? Dạ đúng rồi. Cái này tôm sú, tôm thẻ. Hay có còn giống tôm càng á. Này là tôm thẻ. Tôm thẻ. Là mình sử dụng hai loại tôm bán. Dạ đúng rồi. Tại tới nước á, cho nên là hiếm có tôm. Bây giờ mình đang kiểm cua đúng không? Dạ đúng rồi. Cái dụng cụ nè, củ gói nè. Đó là cua gạch đầy nguyên con đó. Ánh sáng mà xuyên qua là cua nó không có gạch nhiều á, cho nên là tụi em sẽ luộc lại để em tự tách ra luôn, tự tách thịt ra rồi bán. Cua nếu mà cua mà nó ít gạch là em sẽ lấy thịt luôn. Dạ đúng rồi. Tức là mình cái giá mà bán nguyên con là mình chỉ lựa những cái con mà nó chất lượng nhất. Dạ đúng rồi. Con nào ấy là sự đó. Nó hơi đó là ít gạch đó. Ít gạch đó, thấy xuyên cái đèn quá mọi người. Ủa cái này là mình đang làm cái gì vậy Hưng? Dạ, phân loại cua. Phân loại hả? Dạ. Vì sao phân loại hả? Tức là sao? Cua nhiều gạch với cua ít gạch mình phải để riêng dành cho khách. Cho hai cái giá khác nhau. Dạ. Nhưng mà ít gạch nhưng mà những cái con cua này coi như là mình đã tuyển chọn là về cái chất lượng thịt là bao chắc hết. Là bao chắc luôn đúng không? Chỉ là ít gạch thôi. Đây xài là toàn cua là trinh nữ, cua cái không? Im vuông. Bây giờ là em đang vệ sinh cua, rửa cua cho nó sạch á. Dạ. Tại vì nhiều khi nó có sình á, hai trong hai cái kia có sình kia. Cứ rửa cho sạch. Nhìn cái nồi là biết khâu gì rồi. Hấp cua. Bình thường anh thấy có nhiều người là họ nặng cái phần ở dưới con cua á. Dạ. Mà anh thấy tanh đúng không? Mình không có cần nặng hết em. Dạ không à, tại cua này là cua thiên nhiên á anh, cho nên là nó không có bị tanh. Dạ, nó ngọt từ thịt luôn. Còn cái này rát rồi để em tách. Cái này nó bị gãy càng rồi, nó không có còn chất lượng nữa, nên lát em tách ra thịt cua luôn. Cái cua chín rồi đó nha. Wow. Rồi. Giờ là em cắt toàn bộ cái ra để em lấy cái mình á. Dạ, rồi một lát em ép ngoe với lại cắt càng cua ra sao. Là những con ít gạch này đúng không? Dạ, con ít gạch. Mà thịt nó là vẫn đầy. Dạ. Đó, bên đây là thì cái thịt mình lấy ra nè mọi người. Này gạch em để đây. Dạ, giờ thì em lấy mình cua trước. Đây cách. Mời cả nhà xem cách lấy hết thịt, không chừa miếng thịt nào. Phải gỡ từng cái đốt nó ra, cách làm đôi. Ăn cua cũng phải cần kỹ nghệ nha cả nhà. Biết cách ăn là ăn hết được cái thịt luôn á. Dạ đúng rồi. Không cần dao luôn. Đây chỉ cần bẻ đúng cái khớp của nó là tuốt được hết thịt ra. Đó, sạch sẽ luôn. Không phí thịt. Dạ rồi, giờ thì em làm càng, em đang cắt cái dế.
Đây cắt ghế. Cắt 2 mét hai bên. Con này thì nó đầy thịt luôn ha, cái đó cả nhà thấy không? Nó bám sơ vô cái vỏ luôn á. Bây giờ ít gạch. Wow. Rồi. Dạ. Này là em lấy ngoe. Mà ngoe sợ không? Cái này khó. Cái này khó. Cái này ngoe chắc thì khó rút á. Thường xuyên rút. Đó, thấy càng bể không? Bóp ngang. Cái này bị bể rồi. Không, còn nguyên. Nó chắc. Khó hả? Hay sao? Dạ không. Thì chắc cũng có thể. Cái này nó bị bỏ. Cái thịt ở đây còn dính gạch luôn nè cả nhà. Đó nè. Đúng rồi. Vàng đó. Đấy luôn. Mình luộc nước ít hả em? Dạ, luộc nước ít. Dạ, cái này em luộc luộc tôm từ 5 tới 10 phút. Dạ. Tôm vừa chín tới là em lấy ra liền Để kệ luôn. Dạ. Này tôm sú. Này là tôm sú. Có cách nào để mình phân biệt tôm không em? Dạ, tôm sú là cái mình nó đen á anh. Lúc còn sống là cái mình nó đen, còn tôm thẻ là mình nó trắng. Nhưng mà lúc chín là coi như cái chỗ đen đó là cái chỗ đậm đó đúng không? Dạ đúng rồi, thịt nó đậm hơn. Là tôm sú. Lúc chín là đậm hơn. Mình phải đảo vậy hả em? Dạ đúng rồi. Ủa? Là đảo để lấy tôm lên vậy hả? Dạ đúng rồi. Anh tưởng là đảo cho cái tôm nó cách luộc. Tôi chiêu gì hay vậy? Dạ. Đây là luộc tôm. Dạ, đang luộc tôm. Mình bỏ cái đầu đúng không em? Hay cái đầu mình có xài nữa không em? Bỏ cái đầu. Tôm tươi. Bây giờ là cái này là mình rửa hả cô? Bây giờ Rửa hay ngâm cô? bỏ vô để mình ngâm muối á con. Dạ. Ngâm khoảng nửa tiếng cho nó sạch, nó hết cái mùi tanh. Muối. Mình cho nó toàn muối cho nó ngấm đều cho nó sạch. Cô làm cô rửa kỹ. Một nước hả cô hay mấy nước con? Ngâm muối xong khoảng nửa tiếng xong rồi mình phải rửa lại 2-3 nước chứ. Dạ. Rửa lại cho cái miếng xương mình cầm lên cho nó rít ra, nó sạch, nó không còn mùi tanh. Dạ. Khi mình hầm nước lèo trong. Cái này mình cũng ngâm muối y vậy thôi, ngâm nửa tiếng hết. Để cho nó tan ra. Mình ăn cũng như người ta ăn mà, rửa cho nó kỹ cho nó sạch sẽ. Rồi cái nãy mình ngâm muối đó con. Dạ. Muối 30 phút rồi, xong giờ mình vớt ra rửa lại 3 nước nữa. 3 nước nữa hả cô? Ồ. 3 nước nữa cho nó sạch đó. Dạ. Nước cái miếng thịt. Ra nước lèo nó mới thơm. Dạ. Sau khi nấu là cô sẽ dặn cô đổ, giờ cô chuyển qua nồi đúng không cô? Đúng rồi con. Thơm quá mọi người ơi, có mùi thơm. Thơm lắm. Dạ. Chuyển qua nồi xong rồi cái bọt nó lên bọt nước chứ không phải là bọt dơ gì hết, nó lên bọt nước rồi. Yo. Tính ra nồi điện nấu lẹ hơn phải không hả? Đúng rồi, nồi điện nó lẹ hơn con. Rồi cầm luôn. Đó. Ủa, có cái nước ấy là cô đã nêm hả cô? Nãy cô đã bỏ gia vị rồi này kia, nước mắm rồi này kia. Thêm nước lèo vô. Thêm nước lèo vô. Wow. Coi như là cái này bây giờ là bỏ hả cô? Đúng rồi.
Đây mình hầm mấy tiếng rồi, tôi hầm từ tối này. Sau khi mà Tiếng giờ cái lấy cái nước lèo, nước cốt ra hết rồi. Giờ cái xác này mình bỏ. những cái tinh chất coi như nó ra hết rồi. Đúng rồi, ra hết. Wow, Hầm nhiều tiếng cho nó kỹ, cho nó ra hết cho nó. Đây là còn đầu mình bỏ xương vô ha, xương hầm để lấy nước lèo đó. Hầm sẽ bao nhiêu tiếng là được cô? Cái này hả? Cô hầm điên này cô để chỉnh để khoảng 3 tiếng cho nó luộc nó ra hết chất ngọt ở trong xương. Mình muốn tăng tốc lên cũng được, nó mau nhưng mà vậy sợ nó không ra hết chất ngọt. Dạ. Nên cô để 3 tiếng. Chứ nước sôi lăn tăn này, cái cô bắt đầu bỏ vô. Bây giờ mình tới cái công đoạn là mình xào cái gạch cua. Để mình vô cái đổ vô nồi nước lèo á. Lần sớm con quay á, con tưởng là bạn My chia sẻ là con tưởng là cái này đổ thẳng vô nước lèo. Không, phải xào cho nó thơm con. Là cô phải xào nữa. Xào cho nó thơm. Nên cái nước lèo ở đây cô ở nhà cô nấu là thấy lấy cái màu vàng từ gạch cua không á. Dạ. Chứ không có bỏ phẩm màu nhiều như người ta. Cái mình xào cái gạch nha cho nó sôi lên, cái nó lên màu vàng đẹp lắm. Đổ vô nồi nước lèo. Rồi, giờ là nấm rơm nãy mình thẻ vô nồi nước lèo á. Dạ. Mình phải xào chơi nhé. Dạ là mình xào xong rồi thì cho vô cái nồi nước lèo. Đúng rồi, cho vô nồi nước lèo. Dạ. Thơm nó ngon. Rồi. Đảo mình xào nấm rơm. Xong rồi đổ ra thao đây. Wow, bây giờ là bỏ nấm vô nữa. Cái nấm rơm nãy mình xào á con. Dạ. Mọi người xem qua đây mọi người thấy không có rõ đâu nha, nhưng mà Vũ thấy là như là trong nước lèo nó có những cái gì nó lợn cận nhỏ nhỏ nữa là những nguyên liệu nữa đúng không cô? Cái đó là bí quyết gia truyền. Bí quyết nè. Chúng ta không biết được, nói chung là nãy giờ mọi người xem sơ không có sơ nữa. Kỹ quá trời kỹ. Là thấy nồi nước lèo cô nấu rất là chất lượng luôn đó nha. Chứ mấy chục ký xương ngoài ra có như đây con. Cái cận đó là bí quyết á, không nói được. Dạ. Nhà nó mà nước lèo nó. Dạ. Rồi, có lỗi với cả nhà, có lỗi với cô quá, sớm giờ gấp quay cái cảnh cô chuẩn bị chưa có giới thiệu đến mọi người. Giới thiệu với mọi người thì đây là cô Ngân, thì sớm là bạn trai là bạn Hưng và nữ là bạn My. Đó, thì đây coi như là gia đình cô mở bán cái quán này. Dưới là cô có dừa tôm cua, nhà ở dưới đem lên từ Nam Căn đem lên đây. Cô ơi, coi như là bây giờ là mình bán từ mấy giờ vậy cô? Cô cứ đúng 3 giờ cô mở cửa không? Tối tới 10 giờ đêm. Tối tới 10 giờ đêm. Và chắc là trước mắt mình có nghỉ ngày nào không cô? Không, bán hết luôn. Bán hết. Hiện tại thì con thấy ở đây là có các loại giá. Giá hiện nay như thế nào cô? Nó có 4 loại giá ha. Cái loại thường thứ nhất là 59.000. Hôm nay mình đang chạy chương trình là giảm còn 10.000 còn 49.000 nữa con. Còn loại 2 cũng thịt cua đầy đủ nhưng mà 79.000 còn 69.000 ha. Còn cái tô đặc biệt loại 1 thì cũng thịt đầy đủ nhưng mà nguyên con cua nhưng mà nó hơi nhỏ tí xíu, thường khoảng lần 4 tới lần 6 đó con. Là 139.000 còn 129. Còn cái tô mà đặc biệt lớn là một con cua bự, cua trinh nữ đàng hoàng nha, là 179.000 còn 159.000 còn 159.000. Cái phần đặc biệt 2 được giảm 20.000. Mà cái chương trình này là đến lúc nào hết cô? Chương trình này tới hết tháng 8 này con, nghĩa là tới 31 tây tháng 8. Bữa nay ngày 5. Phú Quay là ngày 5 mọi người. Rồi tới 31 tây tháng 8. Rồi, dạ rồi. Bây giờ chắc là mình sẽ gọi một tô đặc biệt và một tô bình thường cho mọi người dùng. Rồi. Đây, bỏ vô trụng nè. Quyết nè. Dạ, cũng còn có 1. Đây, 2 còn đây. Cho nó nóng luôn, còn hầm là kiểu trùng lại cho nó nóng cua tôm. Đây. Cả nhà đang xem là tô đặc biệt đó nha mọi người. Đây mình đang tô đặc biệt đây.
Này tôm, thịt cua, cúc, huyết. cúc. Đấy. Đây, miếng chả của mình đây. Miếng chả cua. Đây, miếng chả cua đây. Rồi, tô 179 của mình là có cua nè, cua to nè, cua yếm vuông hoàng nha, cua tư nữ đấy. Đây, mình gọi cho đây trụng lại cho nóng nè. Tràn cái tô luôn rồi. Đó, tràn cái tô luôn. Rồi đây là 4 tô bánh canh này của mình, ở quán mình là 4 giá nha. Dạ đây. Cái này là 59.000, hôm nay mình giảm còn 49.000. Đó. Còn ở đây là 79.000, hôm nay mình còn 69.000. Dạ. Còn đây là 139.000, hôm nay còn 129.000. Con này là 179.000, giảm mạnh 20.000 đấy nha, còn 159.000. Dạ, cái này cua nhỏ, này cua bự. Này nhỏ hơn tí, này bự. Còn là yếm vuông trinh nữ không đấy. Rồi bây giờ xong rồi mình cho nước lèo vô nha. Đó. Đây từ sáng đến giờ là tụi con chỉ mong đợi giây phút này thôi. Cho nó hấp dẫn tí rồi. Đó. Đó. Ok, bây giờ tới không gian nha cả nhà. Không gian thì ở dưới thì sẽ có khoảng 3 bàn nhỏ thôi. Ở trên thì cái không gian trên lầu nó sẽ rộng hơn và nó thoáng hơn, với lại có máy lạnh. Ở dưới nó cũng sẽ hơi bị thiếu sáng. Trên bàn thì hiện nay là có nước mắm và thậm chí là đây có nước me nữa. Tôi mới thấy là lạ, có cái nước me nữa nha. Ăn thì chúng ta sẽ có ớt xanh, nước muối ớt xanh, rồi có một lát chanh. Đây là bánh quẩy 5.000 một cặp, cũng mua thêm. Không có cái quẩy kia là thấy thích rồi đó. Tôi thích ăn bánh quẩy này hơn. Muỗng nĩa. Rồi bây giờ thì Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bánh canh cua nguyên con, cua trinh nữ 5 căn. Rồi bây giờ chúng ta giải phóng mặt bằng cái tô trước đã. Chưa tới lượt bạn đâu bạn ơi. Ra cái dĩa trước. Đó. Còn lại các thành phần. Tô này là 179, hiện nay đang còn giảm 159. Ai mà thích ăn dạng cua nguyên con như vậy, hãy đến thưởng thức thử trong cái giai đoạn đang khuyến mãi. Bây giờ mình sẽ thử cái nước lèo. Thấy cái quy trình làm nước lèo rất là chất lượng. Thơm nha, có cái mùi hậu nó đậm đà ghê. Nước lèo ở đây nó sẽ có một cái độ sánh nhẹ thôi mà. Nó sẽ làm nó ngọt, cái vị ngọt nó làm thanh đó. Nó nằm ở mức vừa phải nha mọi người. Đây làm miếng nấm. Cái nước lèo này á, những ai mà dạng thích đậm đà theo kiểu mà nó thiên ngọt á thì sẽ không phải là cái khẩu vị đó nha mọi người. Nó có một độ mặn mặn ngọt ngọt rất là vừa phải. Cua nha, thèm cua quá, mình ăn cua này trước đi, cua rời trước nè. Vậy. Chấm miếng ớt xanh. Ăn luôn đi bạn. Chờ vậy nữa. Rồi đặt thịt đảo á, ngào xương xương thôi. Học tới con kia mới đã. Bây giờ qua whip. Whip chấm nước me. Chua nha. Nhưng mà mọi người thấy cái nồi nước lèo của nấu ha, có xương, có gà, rồi gì nữa nè, có nấm, có gạch cua,
Rồi có một nguyên liệu nữa mà Phú thấy mà Phú không thể nào chia sẻ cho mọi người được. Để giúp cái nước thêm đậm đà. Này, con tôm. Trời ơi, nó thịt đó nè. Kinh mít luôn. Trời ơi, chắc lịch. Đấy, trời, xin lỗi cả nhà nha, nãy giờ quên. Tự nhiên kêu gì lên nãy giờ ăn quên bỏ vô. Con tôm nhà đảo quá. Cả nhà công nhận là ăn bánh canh cua, ăn cái bánh quẩy nó ngon hơn là cái bánh quẩy mà dạng giòn không? Thường ăn cái kia mình hay bị nó bị cái mùi gắt cái mùi đó. Đây, chả cua nguyên miếng. Thịt nhiều đó nha, thịt nha, cua vẫn có nhưng mà mình cảm nhận được cái thịt nó nhiều, có những cái xớ giòn giòn. Ngộ. Rồi, tới em này. Rồi còn nửa tô mình chừa để mình ăn với con em này. Em nè hơi phức tạp nha. Cà cuốn. Giờ sao? Sự là ăn cái này nó phong phu, phức tạp. Bỏ hết mấy cái phần này đã. Đây, ăn miếng này đã. Chấm luôn cái này, hấp miếng gạch. Từ từ bạn ơi. Đó, ấy, rớt kìa. Gấp. Muộn thôi. Cầm luôn. Làm sao để lấy hết thịt như bạn My đây ta? Phú có xin cây kéo. Cái này khó bạn ơi. Khó, không phải dễ đâu. Đây, gỡ hết những cái này. Đó. Rồi sao nữa? Người ta làm phổi chứ không phải cắt. Nhớ cắt bỏ cái này nè. Đó. Mình tin là bạn sẽ không làm được cho nên thành ra là bạn đừng có múa nữa. Đó. Gỡ cái này ra nè. Đó. Đó, từ. Ghê đấy. Này là rớt luôn nè. Thôi, tới đây chắc ngừng rồi. Đó. Mọi người mua á, mọi người có thể quyền kiểm cua nha mọi người. Tức là hồi nãy mình thấy có mấy vị khách á tới mua về á thì có được quyền yêu cầu để chúng ta kiểm con cua. Nếu mà chưa thích thì đổi con cua khác. Rồi. Nói chứ lâu lâu ăn cái này thôi chứ sự lựa chọn của Phú vẫn là ăn cái tô bánh canh bình thường. Con cua mệt quá. Mặc dù ngon. Ok. Rồi, xong một tô bánh canh cua theo cả nhà ngày hôm nay với giá tiền như vậy, với cái hình thức, chất lượng nước lèo và con cua là đem từ Cà Mau lên, thì theo cảm nhận của cả nhà như thế nào thì cả nhà hãy cho phần bình luận ở dưới nha. Riêng cảm nhận cá nhân của Phú á, thì Phú hơi tiếc cho cái mặt bằng này. Nếu như mà với một cái mặt bằng đẹp này đó thì Phú nghĩ là quán nó sẽ dễ tiếp cận hơn. Ở đây nó sẽ, cái đoạn đường này thì xe nó hơi ồn, cái nhà nó bị vang tiếng vô. Rồi cái xe thì chúng ta để phía trên, quầy cô nằm ở trong này nè. Nãy Phú cũng có nói phải chi xây cái quầy này ngay sát ngoài luôn, người ta đi ngang người ta thấy, người ta mới biết là có bánh canh cua. Rồi còn về các loại nguyên liệu thì ăn rất là chất lượng luôn cả nhà.
Nước lèo thì Phú thấy là nếu mà nước lèo ăn là không có gây ngán nha, nước lèo là ngon, nhưng mà để mà cho mà những ai mà kiểu mà thích mà dạng mà tức là ngọt đậm vị luôn á thì nó sẽ chưa tới cái độ đó. Nhưng mà vẫn là ăn ngọt mặn nó nằm ở mức độ vừa phải. Mình húp hết nước lèo luôn, nước lèo ngon lắm, nó béo béo nữa. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.